bơ anh cho bác bơ thôi một cái cầm mình bác cái cầm cái cầm anh ấy ăn sao thế là sao bơ slay cái slay một cái cầm chậm quá thêm bơ sao thì cầm tiền đấy thêm bơ thấp về sọt khăn phải tạ tụi tôi một gì hai cái lô hàng nó cái này rồi nó đi đâu cũng này rất cạn bầm cạn lắm xa đây đây bóc thằng ra như người ta tới ở bên nào mình bắt té pui lên đi rôm trâu đây thả đây bơ nó xa bây giờ chẳng mang cầm việc đôi dùm mấy nó đặt một mấy cái cắt người vậy người bị còi ông đi đánh bọt dan ini kan nus terja ngamu tir kan tajmin susah đủ nó trong tiếng chết ngày ấy mà là cái bánh chân mình áo ấy như pram thôi tình cái về PVC à chẳng sân đây đây và cả thường đây đây đã bán du chiên cắt luôn là đồ chơi mau không còn sòng chụp vào đây sai chụp lòng thì sợ thằng ở bên kia đầu ủa về đôi thơm mà ra thì
cái từ nổ tụi nó mình đã sửa chai là vài lần trong mà khi bạn lo với đô